Rồi, chào mừng mọi người đã quay trở lại trong chương trình đào tạo kỹ năng tư vấn ngành spa, bí quyết giữ chân khách hàng. Thì đây là cái video số 3. Bây giờ mình sẽ vào chi tiết của nội dung chương trình. Trong video số 3 này sẽ giới thiệu về tổng quan hành trình của một khách hàng trong cái ngành dịch vụ, đặc biệt là trong ngành beauty spa của mình. Và cái đầu tiên là Sáng sẽ chia sẻ về cái kịch bản chat với khách hàng như thế nào trên cái nền tảng Facebook và Zalo ha. Rồi, như mọi người đã thấy trên màn hình, đó chính là một cái bức ảnh ghi lại tổng quan hành trình của một khách hàng trong ngành dịch vụ, đặc biệt là ngành spa ha. Thì hành trình của khách hàng á, mình chia làm 6 bước. Từ giai đoạn 1 là tiếp nhận qua nền tảng chat cho đến giai đoạn cuối cùng là giai đoạn remarketing sau khi khách hàng đã trở thành khách hàng của mình ha. Rồi, mình xin chia sẻ bước đầu tiên là hành trình 1 là giai đoạn mà khách hàng inbox chat tương tác với chúng ta qua nền tảng chat như là Facebook nè, chạy quảng cáo hay là Zalo. Thì mục đích của giai đoạn 1 á, là trong quá trình chat á, là trong vòng khoảng 48 tiếng bắt buộc chúng ta phải xin được số điện thoại của khách. Tại vì lúc này nhu cầu của khách hàng còn nóng. Thì càng sớm càng tốt chúng ta có được thông tin của khách hàng, đặc biệt là số điện thoại. Thì cái xác suất chúng ta chốt được, giải quyết được nỗi đau, vấn đề của khách hàng càng sớm càng tốt. Thì lúc đó người ta còn nóng thì mình có thể tư vấn và chốt dễ dàng hơn là chat mà để 1 tuần, 2 tuần, 1 tháng thì tất nhiên là cái nhu cầu của khách hàng nó không còn nóng nữa, thì mình cũng sẽ rất là khó chốt sale ha. Rồi cái giai đoạn 2 mọi người có thể thấy là giai đoạn mà khi mà chúng ta có số điện thoại rồi á, thì chúng ta bắt buộc phải lên và book được lịch hẹn với khách hàng. Tại vì không thể nào mà có số điện thoại rồi mà cứ chờ đó, thì bắt buộc phải chuyển đổi thành cái lịch hẹn để khách hàng đến cơ sở của mình để làm dịch vụ ha. Rồi, cái giai đoạn 3 là cái giai đoạn mà khi mà khách hàng đã đồng ý xác nhận lịch hẹn và đã đến cơ sở của mình rồi á, thì mình gặp trực tiếp khách hàng tại spa và tư vấn như thế nào ha. Và chuyển đổi là cái quan trọng là cái giai đoạn số 3 này nè. Rồi, cái giai đoạn 4 là cái giai đoạn mà khi khách hàng đăng ký dịch vụ rồi, khách hàng lên phòng dịch vụ và kỹ thuật viên thực hiện dịch vụ cho khách, thì cần phải nói gì với khách hàng ha. Rồi cái giai đoạn số 5 tiếp theo là cái giai đoạn sau khi khách hàng làm dịch vụ rồi, thì chúng ta sẽ tương tác, chăm sóc với khách hàng như thế nào và những cái nội dung gì mà chúng ta cần chăm sóc, gọi là aftercare ha, để thể hiện sự quan tâm và chuyên nghiệp trong cái vấn đề mà khâu chăm sóc khách hàng. Rồi cái giai đoạn cuối cùng là cái giai đoạn mà khách hàng đã trở thành khách hàng 3, 6 tháng, 1 năm, có nghĩa là trở thành khách hàng cũ của mình rồi đó. Thì mình tiếp cận như thế nào để mà retarget lại khi mà có liệu trình thứ hai, hoặc là mời khách hàng đăng ký trải nghiệm thêm dịch vụ khác, hoặc là những cái chương trình promotion mới của mình á, có những cái ưu đãi mới thì về sản phẩm mới, thì chúng ta liên hệ với những tệp khách hàng cũ này để như upsell ha. Rồi, ok, tận dụng là cái mối quan hệ cũ thì khi khách hàng đã tin tưởng và hài lòng thì cũng sẽ dễ chốt hơn là một khách hàng mới hoàn toàn.